Khoảnh khắc khi Đàm Tùng Vận và Hứa Khải gặp nhau như hai vì sao lung linh giữa bầu trời, khiến cả thế giới rung chuyển. Trong thế giới giải trí rộng lớn, mỗi ngày có vô số cuộc gặp gỡ giữa các nghệ sĩ. Có những lần gặp gỡ diễn ra trong hậu trường phim trường, có những lần trong các buổi lễ trao giải, và cũng có những lần chỉ đơn giản là vô tình gặp nhau trong một sự kiện nhỏ. Nhưng đôi khi, giữa vô số những khoảnh khắc tưởng như bình thường ấy, lại xuất hiện một cuộc gặp gỡ khiến mọi người phải dừng lại và chú ý. Khoảnh khắc giữa Đàm Tùng Vận và Hứa Khải chính là một trong những khoảnh khắc như vậy. Ngày hôm đó không phải là một sự kiện quá lớn, không có sân khấu hoành tráng hay ánh đèn rực rỡ chiếu khắp khán phòng. Nhưng khi hai người xuất hiện trong cùng một không gian, rất nhiều người đã nhận ra rằng bầu không khí dường như thay đổi. Có những cuộc gặp gỡ giống như hai con đường tình cờ giao nhau, nhưng cũng có những cuộc gặp gỡ lại giống như hai vì sao vô tình tiến gần nhau trên bầu trời rộng lớn. Chúng không cần quá nhiều lời giới thiệu, nhưng chỉ cần xuất hiện trong cùng một khung hình, mọi ánh mắt đều tự nhiên hướng về phía họ. Khoảnh khắc đầu tiên khi họ nhìn thấy nhau không kéo dài lâu, chỉ là một cái nhìn, nhưng chính cái nhìn ấy lại khiến nhiều người sau này nhớ mãi. Đàm Tùng Vận đứng ở một góc của sảnh, đang trò chuyện cùng vài người bạn trong đoàn. Cô cười rất tự nhiên, đôi mắt sáng và gương mặt mang vẻ nhẹ nhàng quen thuộc. Trong khi đó, Hứa Khải vừa bước vào từ phía bên kia. Anh đang nói chuyện với một người bạn, nhưng khi ánh mắt anh vô tình hướng về phía trước, anh nhìn thấy cô. Khoảnh khắc ấy diễn ra rất nhanh, nhưng những người đứng gần đó lại cảm nhận được điều gì đó rất đặc biệt. Hai ánh mắt chạm nhau, không có lời chào vội vã, không có cử chỉ khoa trương, chỉ là một ánh nhìn thoáng qua nhưng lại mang theo một cảm giác giống như hai vì sao vừa nhận ra sự tồn tại của nhau trên bầu trời đêm. Khi hai người tiến lại gần hơn để chào nhau, bầu không khí xung quanh dường như trở nên sống động hơn một chút. Những người đang trò chuyện xung quanh bắt đầu chú ý, không phải vì họ cố ý tạo ra sự chú ý, mà bởi vì sự kết hợp giữa hai người mang lại một cảm giác rất hài hòa. Đàm Tùng Vận có vẻ đẹp dịu dàng, tươi sáng, giống như ánh trăng đầu mùa xuân, còn Hứa Khải lại mang một phong thái điềm tĩnh, mạnh mẽ, giống như ánh sao sáng trên bầu trời đêm. Khi hai hình ảnh ấy đứng cạnh nhau, khung cảnh trở nên đặc biệt hơn. Nhiều người sau này khi xem lại những bức ảnh chụp khoảnh khắc đó đã nói rằng họ có cảm giác giống như đang nhìn thấy hai vì sao đang tỏa sáng cạnh nhau. Không cần quá rực rỡ, nhưng vẫn đủ để khiến cả bầu trời trở nên lung linh hơn. Sau khi chào nhau, hai người bắt đầu trò chuyện. Đó không phải là một cuộc trò chuyện dài, chỉ là vài câu hỏi thăm, có thể là về công việc gần đây, có thể là về những dự án mới, hoặc chỉ đơn giản là những câu nói xã giao quen thuộc giữa những người đồng nghiệp lâu ngày gặp lại. Nhưng điều khiến nhiều người chú ý lại là cách họ nói chuyện với nhau. Đàm Tùng Vận thường nghiêng đầu một chút khi nghe người khác nói. Đó là thói quen của cô khi tập trung lắng nghe, còn Hứa Khải lại có thói quen hơi cúi đầu nhẹ khi trả lời, như thể muốn giữ cho cuộc trò chuyện trở nên gần gũi hơn. Những chi tiết nhỏ ấy khiến khung cảnh trở nên rất tự nhiên, không giống một cuộc gặp gỡ mang tính nghi thức, mà giống như hai người bạn cũ tình cờ gặp lại sau một thời gian bận rộn. Sau sự kiện, một vài bức ảnh chụp khoảnh khắc họ đứng cạnh nhau bắt đầu xuất hiện trên mạng xã hội. Ban đầu chỉ là vài bài đăng nhỏ, nhưng không lâu sau, những bức ảnh ấy nhanh chóng lan truyền. Người hâm mộ bắt đầu chia sẻ lại và bình luận, có người nói rằng khung cảnh ấy giống như một cảnh trong phim tình cảm, có người lại ví họ như hai vì sao gặp nhau giữa bầu trời rộng lớn. Một số người còn viết rằng có những khoảnh khắc không cần kịch bản, nhưng lại đẹp hơn cả một bộ phim. Có lẽ lý do lớn nhất nằm ở sự tự nhiên, không có lời thoại được chuẩn bị trước, không có hành động được sắp đặt, chỉ là một cuộc gặp gỡ rất bình thường, nhưng chính vì vậy mà nó trở nên chân thật. Trong thế giới giải trí, nơi mọi thứ thường được dàn dựng rất kỹ lưỡng, những khoảnh khắc tự nhiên như vậy lại càng trở nên quý giá. Nó khiến người ta cảm thấy rằng đằng sau ánh đèn sân khấu, các nghệ sĩ vẫn có những khoảnh khắc đời thường giống như bất kỳ ai. Thời gian trôi qua, rất nhiều sự kiện mới xuất hiện trong làng giải trí, nhưng đối với nhiều người hâm mộ, khoảnh khắc Đàm Tùng Vận và Hứa Khải gặp nhau ngày hôm đó vẫn là một ký ức đẹp, không phải vì nó quá hoành tráng, mà vì nó mang lại một cảm giác rất nhẹ nhàng, giống như khi ta nhìn lên bầu trời đêm và thấy hai ngôi sao sáng đang đứng cạnh nhau. Chúng không làm bầu trời rung chuyển thật sự, nhưng chúng khiến người ta cảm nhận được vẻ đẹp của sự gặp gỡ. Và đôi khi, chỉ cần một khoảnh khắc như vậy cũng đủ để khiến cả thế giới trong lòng người xem trở nên lung linh hơn. Khi những bức ảnh ghi lại khoảnh khắc hai người đứng cạnh nhau được lan truyền trên mạng, rất nhiều người xem lại nhiều lần, không phải vì họ đang tìm kiếm điều gì quá rõ ràng, mà bởi vì trong những chi tiết rất nhỏ của ánh mắt và ngôn ngữ cơ thể lại ẩn chứa nhiều cảm xúc tinh tế. Trước hết là khoảng cách giữa hai người. Trong ngôn ngữ cơ thể, khoảng cách thường nói lên rất nhiều điều. Khi hai người đứng cạnh nhau nhưng vẫn giữ một khoảng cách vừa phải, điều đó thể hiện sự tôn trọng và lịch sự. Nhưng nếu quan sát kỹ trong những bức ảnh ấy, khoảng cách giữa Hứa Khải và Đàm Tùng Vận lại mang một cảm giác rất tự nhiên, không gượng gạo. Họ không đứng quá gần để tạo cảm giác phô trương, nhưng cũng không đứng quá xa như những người hoàn toàn xa lạ.
Đó là khoảng cách của sự quen thuộc. Một chi tiết khác khiến nhiều người chú ý là cách Hứa Khải hơi nghiêng người về phía cô khi nói chuyện. Đây là một cử chỉ khá phổ biến trong giao tiếp khi một người thực sự chú ý tới người đối diện. Khi cơ thể hơi hướng về phía người kia, điều đó cho thấy sự tập trung và quan tâm. Ánh mắt của anh cũng thể hiện điều tương tự. Trong nhiều bức ảnh, ánh mắt của Hứa Khải không nhìn thẳng về phía máy ảnh. Thay vào đó, anh thường nhìn về phía Đàm Tùng Vận khi cô đang nói. Đó là kiểu ánh nhìn rất bình tĩnh, không quá mạnh mẽ, cũng không cố gắng tạo ấn tượng. Chỉ đơn giản là ánh nhìn của một người đang lắng nghe. Ngược lại, Đàm Tùng Vận có một kiểu ngôn ngữ cơ thể rất đặc trưng. Khi nói chuyện, cô thường khẽ nghiêng đầu và mỉm cười nhẹ. Đây là một cử chỉ thể hiện sự thân thiện và thoải mái. Đôi khi cô còn khẽ cúi đầu khi nghe người khác nói, giống như đang tập trung vào từng câu chữ. Khi hai người đứng cạnh nhau, những cử chỉ nhỏ ấy kết hợp lại tạo nên một khung cảnh rất hài hòa, không có sự phô trương, không có những hành động quá lớn, chỉ là những chuyển động rất nhỏ nhưng lại mang cảm giác gần gũi. Có lẽ chính vì vậy mà khi nhìn vào những bức ảnh ấy, nhiều người nói rằng họ cảm thấy giống như đang nhìn thấy hai vì sao đứng cạnh nhau trên bầu trời, không cần tỏa sáng quá mạnh, nhưng vẫn đủ để khiến bầu trời trở nên lung linh hơn. Cảm xúc nội tâm của Đàm Tùng Vận khi ánh mắt họ chạm nhau, khoảnh khắc ánh mắt của hai người chạm nhau có lẽ chỉ kéo dài vài giây, nhưng đôi khi, chỉ vài giây cũng đủ để khiến một khoảnh khắc trở nên đáng nhớ. Đối với Đàm Tùng Vận, khi cô vô tình nhìn về phía Hứa Khải và nhận ra ánh mắt anh đang hướng về mình, cảm giác đầu tiên có lẽ là một chút bất ngờ. Không phải sự ngạc nhiên quá lớn, mà là kiểu bất ngờ rất nhẹ, giống như khi ta vô tình nhận ra rằng một người quen đang nhìn mình từ phía bên kia căn phòng. Trong khoảnh khắc ấy, có thể trong đầu cô xuất hiện rất nhiều suy nghĩ nhỏ. Anh ấy vừa nhìn mình sao? Có phải mình vừa bắt gặp ánh mắt của anh ấy không? Những suy nghĩ ấy có thể chỉ thoáng qua rất nhanh, nhưng chúng khiến nụ cười của cô trở nên dịu dàng hơn một chút. Ánh mắt của cô khi đó cũng thay đổi, ban đầu là sự ngạc nhiên nhẹ, sau đó là một nụ cười rất tự nhiên, không phải nụ cười dành cho ống kính, mà là nụ cười dành cho một khoảnh khắc bất ngờ giữa hai người. Có thể đối với những người đứng xung quanh, đó chỉ là một ánh nhìn thoáng qua, nhưng đối với cô, khoảnh khắc ấy lại mang một cảm giác rất riêng. Một cảm giác khó diễn tả bằng lời, giống như khi hai vì sao trên bầu trời đêm vô tình nhìn thấy ánh sáng của nhau. Chúng không cần phải nói điều gì, chỉ cần biết rằng ở một nơi nào đó trong bầu trời rộng lớn, vẫn có một ánh sáng đang tồn tại. Và đôi khi, chỉ cần một khoảnh khắc ánh mắt chạm nhau như vậy cũng đủ để khiến ký ức về cuộc gặp gỡ ấy trở nên đặc biệt hơn trong lòng mỗi người.